Mình cũng xin chào tất cả các bạn nha. Nãy mình mới quay vô thăm cái đầu tiên các bạn. Thì sao tự nhiên cái máy mình bấm không ăn các bạn. Thì buổi chiều này mình đi thăm 20 cái nha các bạn. Thì buổi sáng mình thăm 35 cái mà dính được 2 kg mấy nha các bạn. Đó mình lội từ ngoài đó vô đây các bạn. Đó, mình lội từ ngoài đó vô đây nha các bạn. Vô đây tới đây là đổ mồ hôi nha các bạn. Xa lắm các bạn thấy gì chứ cây mấy 2 cây số các bạn. Thì mình thăm cái đầu tiên cũng có dính con các bạn. Nãy mình cũng có quay mà cái máy của mình nó bị cái gì các bạn, mình bấm nó không ăn. Bấm cái nó không ăn các bạn. Này dính con hổ ngựa nha các bạn. Ồ, con này chắc cũng cỡ bằng con hồi sáng các bạn. Hồi sáng có dính con hổ ngựa đó các bạn nhớ không? Để mình bắt nó ra cho các bạn xem nha. Ồ, các bạn thấy nó hùng ghê các bạn. Ồ, nó phùng mang ghê các bạn. Nắng cháo rồi các bạn có gì xem thông cảm mình nha. Ồ, nó hùng ghê các bạn. Phùng mang các bạn. Táp lia chân các bạn. Ôi chuột cho thấy gớm. Bắt gì là an toàn nha các bạn. Đó, các bạn thấy nó hùng ghê không? Đó, nó hùng ghê các bạn. Táp lia lịa chân các bạn. Đó, để mình bắt nó bỏ vô túi lưới nha các bạn. Đó, mở hàng đầu tiên buổi chiều. Cái đầu tiên có hàng nha các bạn. Hổ ngựa nha. Đó, con đầu tiên nha các bạn. Thì mình ốp máy mình đi thăm tiếp cho các bạn xem nha. Tiếp tục cái thứ hai nha các bạn. Cái thứ hai mình đặt ở dưới đó đó các bạn. Để mình ốp máy đây mình xuống đó mình thăm nha các bạn. Cái lùm này khó đi lắm các bạn. Cầm cái máy đi vô đó mới công nó mấy cái cỏ các bạn. Nó quẹt vô máy nó chọm tùm lum nha các bạn. Ốp máy mình vô đó mình thăm có dính mình đem ra mình bắt cho các bạn xem nha. Xuống dưới mình thăm dính hổ hành các bạn. Đó các bạn thấy không? Ối chuột ra luôn các bạn. Con này cũng nhỏ các bạn. Con này cỡ 300 g các bạn. Mình bắt cho các bạn xem nha. Giữa đồng quá nắng các bạn ơi. Nắng quá trời nắng rồi. Các bạn xem có trái không cảm mình nha các bạn. Giữa đồng nắng lắm các bạn ơi. Có con tay khó làm nữa các bạn. Con này trọng lắm nha các bạn. Con này 300 g hơn, có hơn. Cho nó bò ra các bạn ơi. Trời kẹt đầu các bạn. Ồ, kẹt đầu nãy giờ không hay các bạn. Ui, để anh xử lý nữa các bạn ơi. Con thứ hai nha các bạn. Con thứ hai của buổi chiều nha các bạn. Chiều thăm hai cái dính 2 con luôn các bạn. Mở hàng 2 cái đầu tiên dính 2 con luôn các bạn. Quá mệt các bạn ơi. Nắng quá trời nắng các bạn. Đó, mở hàng con hổ ngựa, cái này là con hổ hành nha các bạn. Hành ngựa có đầy đủ nha các bạn. Đó, 2 con nha các bạn. Ốp máy mình vô chuột đặt lại thăm tiếp cho các bạn xem nha. Tiếp tục cái thứ ba ở khu vực này nha các bạn. Cái này trứng rồi dính con hổ hành 700 g các bạn. Đây mình đặt 3 cái các bạn. Thăm 2 cái dính 2 con. Cái thứ ba dính luôn đi. Vô rồi. Trước quớt các bạn. Trứng này chết rồi. Cái này trứng rồi dính con hổ hành 700 g các bạn. Ốp máy các bạn ơi. Nghỉ mệt chút mới được các bạn ơi. Mới vô thăm có 3 cái mà quá mệt các bạn ơi. Các bạn thấy nắng đổ lửa luôn nha các bạn. Rồi nãy mình mới thăm đó các bạn. Nắng chang chang luôn các bạn. Bắt vấn cũng ngồi nắng nữa các bạn. Quá mệt các bạn. Ngồi nghỉ mệt chút đi thăm tiếp cho các bạn xem nha. Tiếp tục ở khu này mình có 5 cái nha các bạn. Mà mình thấy bên kia có người ta đang làm mã các bạn. Thì mình cũng không có tiện quay cho các bạn xem nha. Thì mình ốp máy mình để ở đây thì mình đưa
Lại đó mình thăm có dính mình đem về mình bắt cho bạn xem nha. Không có tiện quay các bạn ơi. Bạn thông cảm nha, tại vì có người bên đó các bạn. Ta đang làm mã đông lắm. Thì mình đi lòn lòn, mình lén lén mình đi thăm các bạn. Mình không cho người ta thấy nữa các bạn. Ta thấy mất công người ta để ý, người ta lấy bẫy của mình nha các bạn. Ớt máy các bạn ơi. Không dính các bạn ơi. Thăm 5 cái chất quất các bạn. Không dính con nào. Ớt máy đi thăm tiếp cho các bạn xem nha. Tiếp tục đây có một cái nha các bạn. Nắng gì cũng thở oxy luôn các bạn. Hốc ghê luôn. Nắng quá trời hốc các bạn. Mệt cũng xỉu luôn. Anh đặt đây nè các bạn. Có gì không đây? Vô một con khủng khủng coi. Ồ, chút quớt luôn các bạn ơi. Không dính. Mấy cái này ngon ghê mà không dính ta. Vô thăm 2 cái đầu tiên dính 2 con. Quá ngon. Mấy cái sau thăm chút quớt các bạn. Mấy điểm ngon ghê luôn mà ta không dính. Ớt máy nha các bạn. Tiếp tục đây có một cái nha các bạn. Bụi lá dứa các bạn. Nhẹ hiệu nữa. Chút quất nữa các bạn. Kỳ đó. Ớt máy các bạn. Chết mình rồi các bạn luôn. Cái bẫy này sợi gắn các bạn. Các bạn thấy không? Mình cột cái mối này mình quên nữa các bạn. Mình quên cột cái mối giữa các bạn. Nó nông đứt đi luôn các bạn. Cái này là tội mình nha các bạn. Sảy con rắn quá uổng các bạn. Nó nông đi đường này các bạn. Bạn thấy không? Mình quên cột mấy cái mối giữa các bạn. Quá thất bại các bạn. Ớt máy mình cột lại, mình đặt lại đi thăm tiếp các bạn. Tiếp tục đây có một cái nha các bạn. Thấy bẫy nhẹ nhẹ nữa các bạn. Chút quất. Không dính các bạn. Ớt máy các bạn. Tiếp tục nha các bạn. Mình vô cái lùm trong đó các bạn. Mình thăm một cái nha. Cái lùm này khó đi lắm các bạn. Mình vô đó mình thăm có dính mình ra mình bắt cho các bạn xem nha. Tiếp tục đây mình có một cái nha các bạn. Mệt các bạn ơi. Cái này trứng giò dính gắn hoa hành mini nữa các bạn. Cái này vô con khủng coi. Trời, thấy con chuột luôn các bạn. Cái chuột nằm chằn vằn. Ớt máy các bạn ơi. Tiếp tục luôn nha các bạn. Khu này mình còn 3 cái nữa hết bẫy nha các bạn. Có gì không đây? Nãy bị sảy con quá uổng các bạn. Chút quất các bạn, không dính. Con sảy nãy là cũng tại mình nha các bạn. Mình cột sơ ý các bạn. Mình cột có 2 mối rồi. Còn 2 mối mình không cột các bạn. Cái nông nó đi được các bạn. Mệt quá các bạn. Không dính, cái dính mà bị sảy là ổn lắm nha các bạn. Tức. Cái hả mình đặt đâu quên ta. Còn 2 cái nữa nha các bạn. Ủa cái bẫy hả mình đặt đâu. Ốp máy các bạn. Đây các bạn. Bẫy này chiến rồi mình dính con hổ hành sắp sửa lột da các bạn. Chiếc này chất quớt luôn các bạn ơi. Không dính. Còn cái cuối cùng nữa nha các bạn. Cái cuối cùng nữa là hết bẫy luôn các bạn. Bây giờ dính có 2 con các bạn. Con hổ hành với con hổ ngựa các bạn. Thăm 2 cái đầu tiên dính ngọt xớt luôn các bạn. Mấy cái sau
không dính gì trơn. Sao dính còn bị sảy các bạn. Đây các bạn, cái này là cái cuối cùng nha các bạn. Có dính gì đây? Ủa, chết mẹ, cái bẫy này sảy nữa gì các bạn ơi. Gì ta? Nè các bạn thấy cái hòm của mình nó kẹt xuống luôn các bạn. Đó, thấy không? Các bạn thấy cái hòm của mình nó gài xuống luôn các bạn. Ủa sao không có con gì hết trơn trời? Kỳ ta. Đâu có bị sảy bị gì đâu các bạn. Chuột mình còn luôn nè. Sao cái bẫy của mình kỳ ta? Trời ơi. Ngộ trời. Có lông nè các bạn. Này chắc mình nghĩ là chuột các bạn. Chuột hay mèo gì. Vô nửa chừng rút ra lại các bạn. Nó rút ra lại cái hòm mình nó kẹt. Các bạn thấy. Nó gài cái hòm cứ ngắt luôn các bạn. Thấy không? Hấp máy anh xử lý nó các bạn. Buổi chiều nè các bạn. Buổi chiều được có 2 con các bạn. Mình nghĩ buổi chiều này trúng nữa nha các bạn. Mới vô thăm có 2 cái đầu tiên dính 2 con là mình thấy khỏe. Mười mấy cái sau thăm chút vớt các bạn. Có cái nãy dính nữa mà bị sảy các bạn. Mình quên cột hai cái mối giữa các bạn. Cái nông nó đi được các bạn. Thì buổi chiều được có 2 con nha các bạn. Thì mình tranh thủ về ngoài mình cân tổng kết số vấn mình đi thăm 2 ngày cho các bạn xem nha. Thì mình tranh thủ về ngoài các bạn ơi. Quá nắng rồi. Mình cũng về tới nhà nha các bạn. Quá mệt các bạn ơi. Gắn mình xăm từ hôm qua nay các bạn, 2 ngày. Đó. 2 ngày nha các bạn. Này cũng cỡ 4-5 kg rồi các bạn ơi. 2 con này mình thăm buổi chiều nè các bạn. Nãy sảy 1 con nha các bạn. Sảy con gắn đó mình nghĩ là bự lắm các bạn. Tại mình quên cột 2 cái mối giữa các bạn. Để mình lấy cân xuống cân tổng kết các bạn xem nha. Quá mệt các bạn ơi. Ngay giữa nha các bạn. Đó, ngay nha các bạn. Nặng nè. Không được các bạn. 4 kg đấy lên luôn rồi. Quất căng luôn các bạn ơi. 5 kg mấy rồi các bạn, 5 kg 3. 5 kg 3. Cũng còn 5 kg 1 nha các bạn. Trừ 2 túi lưới 200 g cũng còn 5 kg 1 nha các bạn. Thì thành quả mình thăm 2 ngày nha các bạn. Đó. Nãy sảy còn nó quá ổn các bạn ơi. Mệt các bạn. Thôi cũng chào các bạn ở clip này nha. Thì hẹn gặp các bạn ở clip sau nha. Thì các bạn xem thấy hay thì nhớ đăng ký kênh ủng hộ mình nha các bạn. Chia sẻ cho anh em khác cùng xem nha các bạn. Thì chào các bạn nha. Hẹn gặp các bạn ở clip sau nha.